Con người có thể tạo ra mức nhiệt độ cực hạn lên tới 5,5 nghìn tỷ độ C, nhưng lại không bao giờ có thể vượt qua giới hạn lạnh nhất, âm 273,15 độ C, hay còn gọi là độ không tuyệt đối. Nguyên nhân không phải vì công nghệ chưa đủ, mà vì đây là ranh giới tối thượng do chính vũ trụ đặt ra. Nhiệt độ không phải là một dạng vật chất hữu hình, mà là thước đo mức độ chuyển động hỗn loạn của các hạt. Hạt chuyển động càng nhanh, càng mạnh thì nhiệt độ càng cao. Ngược lại, khi chúng chậm dần, nhiệt độ sẽ hạ xuống. Ngay cả trong một khối băng tưởng như đứng yên, các nguyên tử bên trong vẫn liên tục dao động. Chuyển động của hạt cần năng lượng, vì thế bản chất của nhiệt độ cao là năng lượng được giải phóng vô hạn. Chỉ cần liên tục nạp năng lượng, các hạt có thể tăng tốc mãi mãi. Nếu đạt tới gần vận tốc ánh sáng, nhiệt độ về lý thuyết có thể tăng đến vô cùng. Nói cách khác, nhiệt độ cao không có giới hạn trên. Nhưng ở chiều ngược lại, khi muốn chạm đến độ không tuyệt đối, âm 273,15 độ C, ta hoàn toàn bất lực. Nếu nhiệt độ cao là bữa tiệc điên cuồng của năng lượng, thì nhiệt độ thấp chính là trò chơi tử thần của trật tự tuyệt đối. Đó là ranh giới mà vũ trụ tự tay kẻ ra, nơi ngay cả lý thuyết vật lý cũng không cho phép vượt qua. Để đạt tới độ không tuyệt đối, con người phải rút sạch toàn bộ năng lượng nhiệt khỏi vật chất, khiến các hạt ngừng chuyển động hoàn toàn. Nhưng con đường ấy bị hai định luật vật lý chặn đứng. Theo định luật thứ 3 của nhiệt động học, độ không tuyệt đối chỉ có thể tiến gần, không thể đạt được. Mỗi một nấc giảm nhiệt độ là một cuộc đấu trí ngày càng khó khăn hơn. Từ nhiệt độ phòng xuống âm 196 độ C còn khá dễ, giống như mở hé một cánh cửa. Nhưng từ âm 269 độ C xuống thêm 1/1000 độ, lại giống như xỏ kim giữa cơn bão, đòi hỏi thiết bị siêu chính xác và năng lượng khổng lồ. Công nghệ làm lạnh bằng laser hiện nay đã giúp con người hạ nhiệt nguyên tử chỉ còn cao hơn độ không tuyệt đối khoảng 1/100.000 độ, nhưng bước cuối cùng vẫn là bất khả thi. Vấn đề không nằm ở năng lượng. Dù sở hữu năng lượng cấp vũ trụ, nếu quá trình làm lạnh diễn ra trong thời gian hữu hạn, với số bước hữu hạn, thì vẫn không thể đạt được độ không tuyệt đối. Vũ trụ đã cài đặt một hàng rào bảo vệ vĩnh cửu cho mọi quá trình làm lạnh. Nếu nhiệt động học là giới hạn ở tầm vĩ mô, thì cơ học lượng tử lại khóa chặt từ bên trong. Theo nguyên lý bất định Heisenberg, một hạt không thể vừa có vị trí chính xác, vừa có động lượng bằng không. Nếu hạt thật sự dừng lại, động lượng bằng không thì bước sóng của nó sẽ trở nên vô hạn, lan tỏa khắp vũ trụ, khiến ta không thể xác định vị trí. Muốn biết chính xác vị trí, ta phải tạo ra một gói sóng cực kỳ sắc nhọn, mà điều đó lại cần vô số động lượng khác nhau chồng lên nhau, nghĩa là hạt không thể hoàn toàn đứng yên. Ngay cả khi lý thuyết giả định có thể đạt đến độ không tuyệt đối, dao động lượng tử gốc vẫn tồn tại. Vũ trụ không cho phép tĩnh tuyệt đối và vị trí tuyệt đối chính xác cùng lúc xảy ra. Nhưng giả sử ta bỏ qua mọi giới hạn lượng tử ấy, thì vũ trụ vẫn còn một tầng cản ngầm khác. Thứ mà ta gọi là chân không tuyệt đối thực ra không hề trống rỗng. Do nguyên lý bất định, trong chân không liên tục xuất hiện các cặp hạt, phản hạt ảo, sinh ra rồi tiêu biến trong khoảnh khắc, giải phóng những năng lượng cực nhỏ. Chính năng lượng nền này khiến không gian không bao giờ hoàn toàn lạnh, nó luôn bù đắp lại mọi năng lượng mà ta cố gắng rút đi. Vì thế, hệ thống luôn giữ lại một phần nhiệt lượng không thể xóa bỏ. Vậy nếu một ngày nào đó, vũ trụ cho phép ta phá luật, chuyện gì sẽ xảy ra? Khi các hạt hoàn toàn đứng yên, vật chất sẽ bước sang một trạng thái kỳ diệu chưa từng có. Dòng điện sẽ không chỉ lơ lửng trên nam châm như trong siêu dẫn hiện nay, mà chạy xuyên qua kết cấu không thời gian, tồn tại vĩnh viễn không hao hụt. Con người có thể xây dựng mạng lưới năng lượng nối liền các thiên hà. Những siêu chất lỏng như heli lỏng hiện nay có thể leo ngược thành bình, nhưng ở độ không tuyệt đối, mọi lực cản của dao động nhiệt biến mất, siêu chất lỏng có thể vượt qua cả giới hạn 3 chiều, thấm sang không gian 4 hoặc 5 chiều, có thể chính là chìa khóa để con người tiếp cận không gian đa chiều. Và ở đó, thời gian sẽ dừng lại hoàn toàn, bởi thời gian mà ta cảm nhận thực chất là hệ quả của sự gia tăng entropy. Nếu entropy ngừng tăng, mũi tên thời gian biến mất, ranh giới giữa quá khứ và tương lai tan chảy, nhân quả sụp đổ. Ngay cả tốc độ ánh sáng, hằng số cơ bản của vũ trụ cũng có thể mất đi ý nghĩa cố định. Toàn bộ khung nhận thức về thực tại của loài người sẽ bị tái cấu trúc từ gốc rễ. Vì vậy, việc không thể vượt qua độ không tuyệt đối không phải thất bại của nhân loại, mà là đường biên mà vũ trụ cố ý đặt ra cho trí tuệ con người. Bên kia ranh giới ấy, có lẽ không còn là vật lý, mà là nơi vật lý kết thúc và thần học bắt đầu.